Sức khỏe tâm an, mến chào cô chú cùng anh chị em. Sữa đậu xanh, thơm lừng luôn. Hôm nay Tâm An chia sẻ cách nấu sữa đậu xanh. Mình uống với đá hoặc là mình uống sữa nóng cũng đều rất ngon. Sữa đậu xanh sánh mịn, mình để hôm sau nó cũng không có tách nước. Màu vàng tự nhiên, rất là đẹp. Nếu cô chú, anh chị em mình thấy thích thì cùng Tâm An vào bếp thực hiện cách làm. Ở đây mình có 200g đậu xanh cà. Nếu mà gia đình mình đông, mình có thể tăng cái số lượng đậu xanh này lên. Bây giờ mình sẽ đi vo sạch cái phần đậu xanh này. Mình vo sạch cái đậu xanh cho đến khi nước trong. Rồi mình sẽ cho nước vô mình ngâm cái phần đậu này. Nếu mà mình vo nước không trong á, cái phần sữa đậu xanh của mình khi sau á, mình để nó không có được lâu. Bây giờ Tâm An đậy nắp lại, mình ngâm khoảng 30 phút. Đậu xanh ở đây mình ngâm được 30 phút rồi. Nếu anh chị em mình có đủ thời gian á, thì mình ngâm 1 tiếng. Còn không á, thì mình ngâm 30 phút thôi là mình xay đã được rồi. Đậu xanh ở đây 200g, mình sẽ chia ra làm 2 lần để mình cho vô cối mình xay. Mình chia nhỏ ra mình xay vậy á, thì cái đậu xanh nó nhanh mịn hơn. Giờ mình sẽ cho nước vô mình xay. Mình cho lên cối mình xay á, khoảng 7 phút là cái phần đậu xanh nó mịn nè. Nếu đậu xanh mình ngâm 1 tiếng á, thì mình xay khoảng 5 phút à. Đậu xanh mình xay nó cũng đã mịn rồi. Cho vô cái nồi luôn. Nếu mà cái cối của gia đình mình mà nó mạnh á, thì mình xay cũng khoảng 5 phút thôi. Do cái cối xay sinh tố của Tâm An sử dụng lâu rồi, nó cũng xi ba chao rồi. Nên mình xay 7 phút nó mới mịn. Đậu xanh mình xay á, cái phần bọt nó nổi lên nhiều lắm. Giờ mình hớt cho hết cái phần bọt ở bên trên. Tổng cái lượng nước mình nấu sữa ở đây á, là 2,5 lít. Tiếp theo, mình sử dụng 50g bột sữa nguyên kem. Nếu mình không có bột sữa nguyên kem á, lát Tâm An chia sẻ sau nha. Nhưng mà nếu mình có cái bột sữa nguyên kem này mình cho vô á, cái phần sữa đậu xanh rất là thơm. Để cái màu sữa đậu xanh cho nó đẹp, mình sử dụng 1/3 muỗng cà phê bột dành dành. Mình nấu sữa đậu xanh, mình cho cái bột dành dành này vô nè. Cái màu sữa đậu xanh của mình nó rất là đẹp. Nó lên cái màu vàng đẹp tự nhiên lắm. Ở đây Tâm An chia sẻ để anh chị em mình có thể kinh doanh cũng được luôn. Còn nếu gia đình mình dùng á, thì mình khỏi cho bột dành dành cũng được, không sao. Nhưng mà cái bột dành dành này mình mua cũng dễ lắm. Những cái tiệm nguyên liệu làm bánh á, bán rất là nhiều. Còn không có mình lên Lazada nè, Shopee bán rất là nhiều. Cái sữa bột nguyên kem á, mình nấu lên nó rất là thơm. Lúc này khí hậu nó nóng á, nên Tâm An nấu để mà uống nước đá. Nếu anh chị em mình mà không có dùng nước đá thì mình có thể tăng thêm cái lượng nước thêm một chút nữa, tức là khoảng 3 lít nha. Ở đây mình nấu 2,5 lít thôi. Mình cho vô thêm nửa muỗng cà phê muối để cho cái sữa của mình nó đậm đà. Để cái sữa đậu xanh cho nó thơm á, mình sử dụng 50g lá dứa, mình quấn chặt lại, mình cho vô nồi luôn. Giờ mình cho lên bếp mình nấu. Nấu sữa đậu xanh á, anh cho mình chịu khó phải khuấy liên tục nha. Khi mà mình thấy cái phần sữa trong nồi nó nóng lên rồi, mình hạ lửa trung bình thôi. Giờ tiếp theo, mình cho vô đây 150g đường. Mình sử dụng cái chén ăn cơm á, mình đong 2/3 chén là 150g. Giờ anh chị em mình cho đường vô, mình khuấy tiếp. Mình vẫn để lửa trung bình mình nấu. Nếu mình nấu lửa lớn á, nó hay bị cháy ở dưới cái đáy nồi lắm. Nên mình cứ sử dụng lửa trung bình thôi, mình nấu từ từ. Khi mình thấy cái nồi sữa nó sôi rồi, nó cứ sôi lăn tăn vừa phải thôi. Mình đừng có để cho nó sôi bùng lên nha. Nếu mà nó sôi bùng lên á, lá cái sữa mình nó không có mịn. Tiếp theo, mình sử dụng 200ml nước cốt dừa. Nếu mà mình không có cái sữa bột nguyên kem á, thì mình sử dụng 300ml nước cốt dừa này. Giờ mình cho nước cốt dừa vô trong cái sữa này luôn. Hồi nãy giờ mình đang nấu lửa trung bình,
Mình cho nước cốt dừa vô rồi á, mình hạ lửa xuống dưới trung bình. Mình cứ khuấy từ từ để cho cái phần sữa này nó sôi lại thêm một lần nữa, rồi mình tắt bếp. Lúc này anh chị em mình nêm lại xem cái phần sữa này nó vừa uống chưa. Nếu mà nó không có đủ ngọt á thì mình thêm đường theo khẩu vị gia đình mình. Còn ở đây á, Tâm An thấy nó vừa uống rồi nên mình không có cho thêm đường nữa. Cái nồi sữa đậu xanh nó quá trời thơm luôn, thơm lừng luôn. Cái nồi sữa ở đây nó sôi lại rồi. Giờ mình tắt bếp để nguội. Nếu anh chị em mình dùng nóng á thì lúc này mình dùng luôn. Sữa đậu xanh nó nguội rồi, mình cho vô chai. Anh chị em mình bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh á. Mình để 1-2 hôm luôn, nó cũng không có bị tách nước. Sánh kẹo luôn, mình cho vô ly. Mình uống với nước đá. Lúc này mùa nóng á, nên mình sử dụng uống nước đá cho nó mát. Nếu anh chị em mình không dùng nước đá được á, thì mình uống sữa nóng hoặc là mình khỏi cho nước đá vô. Thơm lừng, hấp dẫn ghê chưa? Để Tâm An khuấy lên, cô chú anh chị em mình xem nha. Mình cho nước đá vô rồi á, mà cái sữa nó vẫn còn sánh mịn luôn. Ở bên đây á, thì mình không có nước đá. Nếu anh chị mình không dùng nước đá, thì mình tăng thêm cái lượng nước một chút. Còn mình thích nó sánh vậy á, thì mình giữ nguyên cái công thức này luôn. Bây giờ, Tâm An mời cô chú cùng anh chị em mình uống sữa đậu xanh này với Tâm An nha. Quá chừng là thơm luôn, hấp dẫn quá chừng luôn ạ. Thơm lắm luôn. Rất là vừa uống, thơm ngon, béo, sánh mịn. Cách nấu sữa đậu xanh hôm nay Tâm An chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Xin chào và hẹn gặp lại.